cưới. Chào mừng Quang Bảo đón quý vị đến với chương trình Yêu là cưới. Quý vị thân mến, đến với khung giờ quen thuộc 15 giờ thứ bảy hàng tuần thì chúng ta sẽ lần lượt gặp gỡ các cặp đôi. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục lắng nghe thêm 2 câu chuyện thú vị đến từ 2 cặp đôi. Mà em ngồi ban đầu em đã xác định rồi là em ngồi mỗi người một đầu, nhưng mà nói chuyện là không có nhìn nhau, như nói chuyện ngang ngang vậy nè. Cái xong cái em ngồi riết hơn sau mà bạn nó lết riết qua tới ghế của em hết chỗ ngồi luôn. Cái ghế 2 mét. Dạ. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi đầu tiên. Xin mời. Rồi, chào hai bạn. Xin chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo. Em tên là Võ Minh Kha, hiện sinh sống ở Thủ Đức nhưng mà làm việc ở Bình Dương. Em là một nhân viên y tế. Okay. Bạn gái. Em xin chào anh chị cùng toàn thể quý vị khán giả. Em tên là Vân Anh. Em năm nay 25 tuổi và hiện làm nhân viên văn phòng ở Bình Dương ạ. Các bạn ở Bình Dương, bạn ở Thủ Đức hả? Có gần nhau lắm không? Cũng kế bên nhau anh, giáp ranh thôi. Mình quen nhau trong cái tình huống như thế nào? Mợ của em là làm chung với bạn này. Những cái buổi đám tiệc ở gia đình á, thì mợ nói là để tao làm mai cho nhỏ em làm chung, dễ thương lắm. Nhưng mà xưa giờ rất là nhiều người làm mai cho em nhưng mà em không chịu. Sau hôm đó tự nhiên em lại đi xin số điện thoại. Thì vô mò vô tìm kiếm trong Zalo thì thấy cái mặt cũng được. Nên nên mới kết bạn rồi nói chuyện thử. Tự nhiên tối nay em thấy bạn này kết bạn Zalo mà em thì không có thói quen kết bạn với người lạ. Cái em thấy cái bạn này nhìn cũng không có quen mà cũng không có gì ấn tượng, em cũng không có xác nhận nữa. Cái qua ngày sau em đi làm á thì cái chị đó hỏi em là tối giờ có ai nói chuyện không? Em kêu không, đâu biết gì đâu. Cái xong rồi mới hỏi ra thì ra là bạn này, em cũng xác nhận đại luôn. Nào ngờ tối về hai đứa nói chuyện y như là quen từ thuở nào vậy. Nghĩa là đây không biết nhưng mà bạn này là chủ động. Đúng rồi, thì bạn này hỏi. không biết thôi. Rồi đến lúc nào thì mới gặp nhau trực tiếp? Dạ, đêm đầu tiên là nó đã nói chuyện tới 2-3 giờ khuya rồi. Em cứ chủ động xin gặp mà bạn này mới nên ngại, còn từ chối. Sau một tuần thì cũng cho gặp. Một tuần sau. Gặp nhau đó. Ấn tượng đầu tiên gặp gỡ ở ngoài như thế nào? Cái bạn này á, ngày đầu tiên em gặp á thì em không có ấn tượng gì hết á. Người thì mập mà em thì cũng so với con gái em cũng cao, em cao 1m7, hai đứa cao bằng nhau nữa. Nên em nhìn bạn với em hai đứa cũng ngang ngửa mà em nói chung là em không có ấn tượng hết. Đặc biệt á là hai đứa đi ra quán cà phê ha, chở em đi quán cà phê mà chở vô cái đường gì âm u, em cũng nghi ngờ người gì sao mà chở cái ngày đầu tiên mà vô cái đường kỳ cục quá vậy. Cái ngồi thì cái ghế nó cũng dài lắm, khoảng 2 mét á. Mà em ngồi ban đầu em đã xác định rồi là em ngồi mỗi người một đầu, nhưng mà nói chuyện là không có nhìn nhau, như nói chuyện ngang ngang vậy nè. Cái xong cái em ngồi riết hơn sau mà bạn nó lết riết qua tới ghế của em hết chỗ ngồi luôn. Cái ghế 2 mét. Dạ. Mà cứ nói một câu lết qua một cái, một câu lết qua một cái. Em không biết lết từ lúc nào luôn Quán á. cà phê gì mà cái ghế 2 mét? Cái ghế cao cao dạng rồi nhìn qua khung cửa sổ á chị. Em không nhưng mà biết cái băng nó dài. dạ, đúng rồi. Trời ơi, ngồi riết hết chỗ ngồi, em ráng em kèm thử các bạn này, bạn đó có biết là bạn đó đang lấn lướt em không, nhưng mà không hề hay biết luôn. Em tức quá em kêu dạ anh có cho em ngồi không vậy, cái lập đứng lên dời qua, lúc đó mới biết là lấn lướt em chứ thật là không biết luôn. Em về cái em suy nghĩ người gì đâu mà sao mà thấy gái ngày đầu tiên mà gì kỳ quá vậy, em không ấn tượng. Nói chung là về em không muốn nói chuyện gì nữa luôn. Đúng rồi, bạn có cố tình làm cái chuyện đó không? Dạ không, em thì cái ghế nó hơi dài nhưng mà thường là em nói chuyện là em nói rất là nhỏ. Thì bạn mới nói là hả anh nói cái gì thì mình mới xích lại mình nói cho nó lớn hơn. Rồi ấn tượng của em về bạn này là như thế nào? Lần gặp đầu tiên thì con gái mà cao 1m7 thì các em cũng giả bộ cho bạn đi trước, em đi sau lưng thử mình đo coi mình có cao bằng không, để thấp hơn thì nhục quá. Con gái gì mà cao hỗn hào. Không cái sau rồi gán đi thấy cũng bằng thôi chứ cũng được. Mặc áo hồng rồi mặc váy thì cứ nghĩ là thùy mị lắm. Bây giờ cú lừa quá lớn. Cú lừa quá lớn hả? Nhưng mà nói chung ngày hôm đó là em là có ấn tượng tốt. Dạ. Thích, còn bạn này là ghét. Dạ. Nói chung là gặp mặt thì không có ấn tượng tốt, nhưng mà về nói chuyện thì rất là hợp nhau. Y như là thân thích từ cỡ thuở nào vậy, nói gì ra cũng hiểu, cũng hợp nhau mà nói tới khuya luôn á chị. Sáng đi làm sớm mà cứ 2-3 giờ sáng hai đứa mới bắt đầu đi ngủ luôn á. Rồi lúc đó lần đó về rồi làm sao, rồi chừng nào mới có cái buổi gặp lại là va chạm, nắm tay, nụ hôn đầu tiên? Khoảng một tuần sau thì hai đứa đi cà phê. Thì đi tới quán cà phê đó thì nó cũng có đèn cày, cũng có gió, nói chung là cũng lãng mạn. Ngồi thì cũng nắm tay em, rồi em cũng im im.
Cái xong rồi cứ như là vậy tự hiểu luôn á, nhưng mà em năn nỉ tỏ tình em hoài mà không chịu tỏ tình. Em đang nghĩ tới mình em. À. Rồi khi nào thì hôn nhau lần đầu tiên? Khoảng 1 tháng sau cũng vô một quán cà phê gì đó, có nến có hoa rồi, bữa trước nắm tay im im thì hôm nay giả bộ hôn thử. Thì thử một cái vào má thì im ru rồi, biết rồi. Thử tiếp. Tôi thấy sợ bị ăn tán chị. Quán cà phê cũng đông người lắm. Rồi chừng nào mới hôn môi? Tuần sau nữa mình mới thử cái nữa. Phải lấn sân từ từ chứ làm quá giống bữa đầu lại bị chửi nữa. Lúc đó là thích nhau luôn chứ không có nói tỏ tình đâu rồi gì hết trơn trời. Dạ tới nay quen tới nay luôn mà em năn nỉ hoài cũng không tỏ tình cho em luôn. Tới nay là bao lâu rồi? Dạ hơn 1 năm rồi chị. Có những câu chuyện gì vui buồn trong chuyện tình yêu của hai bạn? Những chuyện dở khóc dở cười, những cái ấn tượng gì? Chuyện vui là hai đứa quen sau nhau được 3 tháng thì có cùng nhau đi du lịch, đi Nam Du. Mướn xe rồi từ dưới Bình Dương thì đi lên bến xe miền Tây, đi xe đò xuống đó. Rồi hai đứa phải mua vali này nọ đồ, chất đồ vô rồi. Bà đi tơn có mình em vác vali rồi trời, em kêu cứ quay lại anh đi cái gì mà chậm rì quá, anh lết không chừng nào mới tới. Mà đầu hai đứa vác cái vali bự thiệt bự vậy nè, mà có mình em ôm mà, xong mà đẩy ra hồi bể bánh xe vali luôn, phải vác tay. 1 tháng quen nhau đầu tiên là mỗi ngày ăn một quán. Hình như là hai đứa em quen càng mập. Bây giờ bạn nó không cho em ốm, em xin đi tập gym, đi chơi thể thao. Ủa sao em nói là hồi đầu tiên bữa hẹn hò ngày đầu là gặp anh này thấy thì vừa mập kia, bây giờ không cho người ta tập gym là sao? Không, nhưng mới đầu thì em nhìn ngoại hình em thấy mập thì có vẻ không có bắt mắt, nhưng mà em thấy có bồ mập thì vẫn tốt hơn. Trời đất ơi, có khi nào hai đứa giận nhau hay là có người thứ ba xuất hiện, hay là có câu chuyện gì buồn trong chuyện tình yêu của hai người không? Đầu tháng 12 á là em phát hiện ra các bạn này á là có nói chuyện qua lại với cái bạn kia, lúc trước là hai người cũng me nhau rồi, nhưng mà qua lại thì thật sự em biết là hai người không có cái vấn đề trong đó hết á. Nhưng mà tự nhiên cái bạn nữ kia lại nói là hai người nói chuyện qua lại thì sợ em biết được em ghen. Nhưng mà em thì rất là thoáng về cái vấn đề bạn bè, tại vì mình đâu có thể nào mà gò bó người ta được. Cái em mới nói là em không muốn anh quen tiếp tục nói chuyện với người này nữa, tại vì em thấy nó không có an toàn, nó không có bình thường. Mà em đã nhắc đi nhắc lại 3 lần, em nói là nếu mà để em phát hiện một lần nữa thì cái mối quan hệ mình kết thúc, và cái điện thoại anh cũng không còn, cũng ráng cãi em. Nhưng mà ghê lắm chị, qua mặt em ha, giấu đổi tên điện thoại rồi nhắn tin rồi xóa sạch, nhưng mà đâu có qua được, kim trong bọc phải lòi ra thôi. Trời ơi, em vô Zalo á, em vô cái phần thông báo em mới phát hiện ra, tại vì nếu mà cái người nào mà mình hay tương tác á là trong cái người đó họ post những cái hoạt động gì đó là trong thông báo nó sẽ hiện lên hết luôn. Em thấy không có nhắn tin nhưng mà có bình luận hình ảnh của nhau vậy đó, em mới phát hiện ra. Em kêu tại sao anh đã hứa với em rồi mà bây giờ còn như vậy. Lúc đó em rất là giận, mà giận không nói nên lời luôn. Em đang cầm điện thoại vậy nè ha, mà anh đâu có giải thích gì được đâu, tại vì tay bắt rồi còn đâu đường đâu nữa mà cãi. Trời, em tức quá em hỏi mà không giải thích gì hết, cứ nói em mệt em quá, ăn tối ngày cứ cầm điện thoại anh chi để mà mất cầm. Rồi em tức quá, lúc đó em suy nghĩ trong đầu là em không có đập điện thoại đâu, nhưng tại vì biết là đập nó hư thì điện thoại mình cũng phải mua lại nữa chứ đâu phải ấy đâu. Nhưng mà lúc đó chúng mình giận nhiều quá, nó dồn nén á, em tính dằn mặt thôi, sao mà em thải một phát nó ra làm 2 thứ luôn. Lỡ rồi thì phải lên mặt luôn, phóng lao phải theo lao, chứ lúc đó em lên mặt luôn, anh này giận tái mặt luôn, sợ. Cái xong mới cầm lên, em làm hư điện thoại rồi. Lúc đó em kêu hư thì bỏ chứ làm gì ghê vậy. Lúc đó em lên tiếp, để rốt cuộc hai đứa chắc giận nhau nửa tháng, không ai nói chuyện với ai hết luôn. Ủa là em giận ảnh thôi chứ ảnh giận em là giận vụ bể điện thoại hả? Em về em cấm không được nói chuyện với em nữa, em kêu chừng nào em hết giận thì mới được nói chuyện, chứ em không muốn nói chuyện. Lúc đó là em bị bực mình, không phải là em ghen hay gì, nhưng mà vấn đề em cảm thấy là em đã nói rồi nhưng mà vẫn như là không có tôn trọng em vậy. Em bực mình cái đó nên em mới làm cho tới luôn. Lúc đó em xử trí thì sao? Lúc mà em thấy bạn gái phản ứng như vậy, em nghĩ như thế nào? Em thì thường là em nóng tính là em sẽ đi chỗ khác, em không có đứng cãi lộn tay đôi. Nên em đi về thì cổ chặn hết Facebook, Zalo, điện thoại gì chặn hết, không có. Lúc đó là em lo lắng điều gì nhất? Em sợ nghĩ quẩn thôi. Có cảm thấy là bực mình khi mà bạn gái mình lúc nào cũng coi điện thoại của mình không? Thì cũng có chứ. Nếu biết gì rồi sao còn nhắn tin với người ta chi cho phiền vậy? Dạ, nói chung cũng em nghĩ là mối quan hệ bạn bè bình thường thôi. Mặc dù hồi ngày trước thì có ý định quen nhau nhưng mà không quen được. Bây giờ bạn này có còn hay lục điện thoại, kiểm tra điện thoại của em nữa không? Dạ, không có lục trực tiếp nữa mà lục lén chị. Em không nghĩ vậy là xâm phạm đời tư của người khác hả? Em biết chứ, nhưng mà nó quen rồi. Trời ơi, để vậy luôn hả? Dạ, em biết nhưng mà giờ thôi nói hoài cũng vậy, thì mỗi lần nói lên là nổi trận binh thiên nên thôi em không nói nữa. Để luôn. Em rút kinh nghiệm. Ví dụ nhưng mà cái chuyện này tôi không binh ai hết trơn á.
phụ nữ có cái tật là hay lục bóp lục điện thoại của bạn trai, cái đó là xấu. Nhưng mà nếu mà phụ nữ không, tung có binh phụ nữ, nhưng mà nếu phụ nữ làm không làm như vậy á thì không bao giờ bắt được những cái việc làm sai trái của người đàn ông. Đàn ông nào mà thấy mèo đi ngang là cũng cục mỡ là cũng hết á, rồi cũng vô bình luận cũng này kia nọ, phải vậy thôi. Y vậy luôn chị. Y vậy luôn. Rồi điện thoại mình thì Tại sao? xin cái mật khẩu vân tay rồi luôn, mà điện thoại của bả thì bả Tôi không đâu có cho. xin, tôi lén, tôi lấy điện thoại tôi vô, tôi tự đặt dấu vân tay tôi vô luôn. Y vậy luôn. Mà tôi lâu lâu tôi kiểm tra, tôi cầm lên tôi thử thôi nha, tôi không bao giờ ghen, không ghen đúng không? Không ghen, nhưng mà điều của mình là phải của mình. Lâu lâu để vô mà thấy cái nút vân tay tôi mà bật cái máy không được là biết bữa đó có chuyện rồi đó. Chị Tường thì là có kinh nghiệm quá, chúng ta hay chị Tường biết. Kiểu như là để đó đó em hiểu không? Đúng không? Em kiểm tra nhiều hơn nữa cho chị. Em cũng không, em cũng binh phụ nữ. Em chỉ khuyên các bạn nam là thôi từ đây về sau xài đồ cùi bắp hết đi cho nó an toàn. Xong rồi tới lúc nào thì mới là mình giới thiệu về với gia đình? 1 tháng sau khi hai đứa quen nhau thì anh dắt em về nhà rồi. Lúc trước thì em có quen nhiều người lắm nhưng mà em chưa dắt ai về nhà. Bạn này em có cảm giác là người phụ nữ biết lo lắng cho gia đình. Dù những ngày đầu đi chơi á, thì mình nói là anh đi với em nhiều quá rồi, ở nhà mẹ có nói gì không, thì hồi trước giờ chưa ai nói với em hơn đó, nên cái đó là cái điểm ấn tượng của em. Xong rồi em mới dắt bạn về nhà. Mợ đó cũng kể ở nhà biết trước đó rồi, nên là ba mẹ cũng không có gì bất ngờ lắm. Thì Khi nào thì bạn mới qua nhà bên đây? đám dỗ nhà bạn nữ thì rủ em về. Mình tưởng về ăn đám dỗ thì mình được ngồi ăn rồi cái đó bắt lặt rau, bắt rửa chén rồi. Sao ngược quá vậy ta? Cái gì cái này chị nào em qua nhà bạn trai em phải làm chuyện đó, còn người ta nói dâu là con mà rể là khách. Sao mà khách tới nhà bắt xuống lặt rau? Lúc mà chuẩn bị nấu á thì ảnh ở không đâu biết làm gì thì ảnh cũng xuống làm rau phụ. Xong rồi lúc khách tới thì em kêu anh lên dùng với mọi người đi, thì ảnh thấy em chạy lăng xăng, anh cũng ngại, anh kêu để anh làm phụ em. Xong rồi mọi người tàn hết rồi, hai đứa xuống ăn mâm ở dưới bếp, cái ảnh về. Lâu lâu anh cũng giỡn em, anh kêu về nhà ảnh cho ăn mâm trên, rồi còn tới ảnh nhà ảnh rồi dắt về nhà em thì em cho ngồi như mâm dưới không mà bắt làm mình chết luôn. Nhưng mà rốt cuộc là cảm nhận của gia đình cha mẹ hai bên đối với hai bạn là tốt hay là có phản đối gì không? Dạ rất là tốt ạ. Rất là tốt. Mình đã quyết định hôn nhân, kế hoạch kết hôn rồi gì chưa? Tầm tháng 6, tháng 7 này là sẽ tại gia đình. Tháng 6, tháng 7 là tới, đó là chọn ngày rồi hả? Dạ. Đám hỏi trước 1 tháng rồi mới tới đám cưới. Em mong muốn anh thay đổi điều gì? Anh mong muốn em sẽ thay đổi điều gì? Anh muốn em kiềm chế bản thân hơn, biết kỹ cho mình nhiều hơn. Vì như đừng có lo xa quá, chăm sóc giữ gìn sức khỏe mình trước. Nhưng cứ cái gì cũng nghĩ cho anh, nghĩ cho gia đình trước, rồi tới hồi mà thất vọng cái bắt đầu quay qua tại anh. Em thì ảnh có cái tính như là quá tốt bụng á, vậy y như là ai gặp cái gì khó khăn nhờ ảnh, bất kể người ta nhờ theo cái kiểu là thật tâm hay là lợi dụng gì đó, ảnh biết nhưng mà ảnh vẫn cứ giúp người ta. Với lại ảnh hay lười hay giao cho ảnh làm gì, rốt cuộc em vẫn là cái người phải ra tay, anh mới làm được chứ không bao giờ mà nó đạt được cái kết quả cuối cùng hết luôn. Anh hứa anh sẽ cố gắng nhiều hơn, sẽ hứa gì rồi sẽ hoàn thiện cho em. Mỗi người thay đổi một chút xíu thì chắc chắn là hai bạn mới sống với nhau được hạnh phúc trọn vẹn được. Cố gắng nha. Trước khi mà kết thúc buổi trò chuyện thì hai bạn có muốn nói gì với nhau nữa không? Anh có một câu hát tặng cho em. Câu hát hả? Hay quá. Rồi 100 pháo tay đi các bạn. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là bờ vai ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Vâng nha em. Vậy dạ. Hãy nói gì đi. Anh sẽ cố gắng hơn, sẽ bản lĩnh hơn, sẽ là bờ vai vững chắc cho em đi đến đoạn đường cuối cùng. Rất là hạnh
hạnh phúc là vậy. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn. Và đây là những cái phần quà mà các bạn có thể nhận được đến từ chương trình Yêu Là Cưới. Đầu tiên đó là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Chúng tôi có một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ thương hiệu Mom and Baby Casting. Một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Và bên cạnh đó chính là 3 chiếc bình sữa may mắn của chương trình Yêu Là Cưới. Rồi hai bạn xoay. Rồi. Bạn sẽ nhận được một cái bình sữa của chương trình Yêu Là Cưới. Thấy ổng cầm bó hoa đi ở ngoài đi vô, ổng tặng mình á, xu xíu. Chú Hải tặng hoa cho Tư kìa. Đi ra cái ổng nói đâu tặng em, đâu tặng mẹ mà em đâu phải phụ nữ. Trời đất ơi, chứ em phụ nữ em là gì? Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Thôi mà Trời các Tường, anh Đông Bảo. ngồi đi hai bạn. Thôi con gấu gì đây, gấu tình yêu gì đây? Rồi, trước tiên là hai bạn giới thiệu về mình trước đi ha. Em xin chào chị Cát Tường, anh Đông Bảo. Em Nguyễn Thị Lệ Quyên, năm nay 35 tuổi, sống ở Dầu Tiếng, Bình Dương. Em làm thợ tóc. Chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo. Em là Nguyễn Tấn Hải, ở Biên Hòa, Đồng Nai. Em là kỹ thuật viên cơ khí. Ở Bình Dương với Đồng Nai hả? Nhà ảnh lên em tới 80 cây số lận. 80 cây số. Lần đầu tiên quen nhau là năm 2008 á. 2008. Ủa, là quen tới đây là cũng 10 năm rồi đó hả? Wow. Hồi xưa là em làm ở Bình Dương á, quản lý ở công trường á. Thì thời điểm đó bận bịu lắm thì em có gọi một cuộc điện thoại, nói chung là gọi nhầm số, lệch có số mà chúng chị này nè. Gọi cho em tại vì lúc đó mới có điện thoại nữa, thấy số lạ, gọi bắt máy cái tự nhiên nó kêu chị ơi, kêu xã chị chiều đi họp nha. Cái em nói dạ. Tao lộn số mà cũng dạ nữa. Tại lúc đó đang cũng ngồi may, em ngồi may hồi đó ở nhà thì may đồ trước may gia công á. Cái chiều đâu khoảng 2:30 3 giờ không lên điện lần nữa. Cái nói dạ em kêu xã em đi rồi. Nói Rồi bà cũng ác nữa. cái nói ủa không thấy tới. Ông gọi lại nữa, ông kêu chắc đang đi trên đường á. Nói vậy tới chiều không thấy. Ông điện lại em chửi. Chửi sao? Ông nói em con gái vô duyên. Em nói con gái thì tôi có chồng vô duyên cái gì. Em nói vậy đó. Cái nó lộn số thì mới nói người ta biết chứ lộn số. Nhiều khi đâu. công việc người ta quan trọng, bà này cũng ác thiệt. Thì đó phải vậy em không có nghĩ vậy. Ông kêu họp, nghĩ họp thường thôi mình. Chắc lúc đó mới mua điện thoại thấy có người gọi nói chuyện sướng quá. Thì đúng rồi, lúc đó mới mua điện thoại. Rồi sau đó làm sao mà tự nhiên cái hai người gặp nhau? Thì cứ về nhà thì anh nhắn tin qua lại. Ủa sao anh chửi em rồi mà anh còn nhắn tin qua lại chi vậy? Lúc đó làm sao? Anh lúc đó cảm giác mà anh bị cô này 3 lần gạt anh như vậy thì cảm giác anh như thế nào? Thì thấy bà này nói chuyện thấy cũng xạo xạo hay sao á. Kệ mình cũng nhắn tin, tại lúc đó làm công trường á cũng buồn chị. Có người xạo xạo đỡ buồn thôi. Cứ thấy là 8 thôi. Rồi cuối cùng là bao lâu thì mới là gặp mặt nhau trực tiếp? Ngày 19 tháng 9 năm 2010. Trời đất ơi, một cuộc điện thoại định mệnh là gọi lộn số mà 2 năm sau mới gặp mặt nhau. Dạ. Có nói chuyện liên lạc Không điện gặp. thoại không gặp mặt. Nhưng mà nói chuyện là kiểu như có thả thính trong điện thoại Anh thì chứ. có vẻ là cô em nhưng mà em kiểu là bạn bè thôi. Tại vì nói chuyện không chưa thấy mặt nữa. Nên là mình không có kiểu như yêu đương gì Mình đó. không có xài công nghệ gì để mà nhìn mặt. Có, cái sau thời này- điểm đó là lên mạng chat Yahoo chị. Là thấy mặt nhau là hẹn gặp Rồi nhau đâu? ở nhà thờ Nam Hải, quận 8 á. Ấn tượng lần đầu tiên gặp mặt như thế nào? Ấn tượng thì thấy cũng dễ thương, mập mạp mà. Thì Lúc đó sao giờ cũng, vậy á? cũng mập y chang vậy. Đúng rồi. Trời ơi, lúc trên Yahoo á thì thấy hình ông trắng trẻo cũng được chút. Xong mà lúc gặp thì em sợ tại gia đình nhà em khó lắm. Nên là gặp ổng cái là em phải ví dụ như đi đường đây, đi thẳng đây là gặp mặt ổng rồi, mà em đi vòng đường sau để coi ngới ổng sao đã mới cho vô nhà. Chứ không mà nhìn không mấy là không có cho vô nhà. Ủa hẹn gặp ở nhà em hả? Gặp nhà thờ. Hẹn gặp nhà thờ. Dạ, hẹn gặp nhà thờ xong mà em không đi đường vòng này mà em đi đường vòng sau để thấy ông trước, không để cho ông thấy mình trước. Để thấy không được chùn luôn. Không có. Chủ yếu vậy nè, em bận cái đồ nó thường thôi, mình không kiểu có lắm. Để người ta thấy mình coi vậy, người ta có thích mình không chứ đừng trưng diện lên quá. Em thấy như vậy nhưng mà hên cái ông thấy vậy cái ông thương.
không chịu, không chấp nhận. Lần đầu tiên gặp mặt là chịu luôn hả? Không, là mình đã xác định gặp người ta mà sao mình cũng phải chấp nhận thôi chứ đâu. Có ấn tượng em gặp ảnh lần đầu tiên là chịu chưa, có ưng chưa? Chưa đâu, nhưng mà Thiệt cảm á hả? tình ổng á là chỉ con gấu này thôi, mà mê gấu lắm. Nói trong đầu em nghĩ ai mà không thương mình mà tặng có ông bông mình cũng thương nữa, mình nghĩ vậy đó. Cái hên ngày gặp mặt ổng, cái ổng lên ổng tặng em cái này, Trúng ý luôn. trúng ý luôn. Còn nụ hôn đầu tiên? Hôm đầu tiên chắc 6 tháng sau chị, tại vì em với ổng là 2 tháng mới gặp nhau một lần. Yêu xa mà chị. Lúc đó Dạ, xa. hai tháng mới gặp nhau một lần, với lại mẹ em khó nữa nên không có gặp nhau thường xuyên, chỉ quen nhau nói chung là mẹ cho đi lễ nhà thờ xong rồi về nhà thôi, chứ không có cho đi chơi như người ta. Bà hiện tại tới bây giờ vẫn yêu xa như vậy luôn? Dạ, tin tưởng nhau thôi chị, nói chung là yêu nhau phải tin tưởng nhau. Nhưng hôm nay là cũng có gia đình của em đi theo ủng hộ đúng không? Dạ, có chị gái em với Em trai. trai. Xin chào anh chị. Anh chị khi mà nghe câu chuyện của hai bạn này xong anh chị thấy như thế nào ạ? Lúc mà Quyên dắt Hải về để mà ra mắt cái gia đình á, Dạ. thì nói chung là gia đình lần đầu tiên gặp Hải thì cũng có cảm tình với Hải. Từ vì Hải nhìn thấy Hải cái vẻ bề ngoài Hải nó hiền, với cách ăn nói của Hải thì thật thà, Dạ. với công việc của Hải lúc đó cũng ổn định cho nên là gia đình cũng không có phản đối gì hết. Dạ. Gia đình cũng vui vẻ chấp nhận. Dạ. Quen nhau bao nhiêu năm là rất là nhiều câu chuyện. Có cái câu chuyện dở khóc dở cười nào kể cho mọi người? Trời ơi em nói 8 tháng 3 á, ông đi xe lên mà em ngồi ở nhà, em có 2 đứa cháu, em nói chứ thấy ổng cầm bó hoa đi ở ngoài đi vô, tưởng tặng mình ấy, xu xíu chú Hải tặng hoa cho Tư kìa, ra cái ông nói đâu tặng em, đâu tặng mẹ, mà em đâu phải phụ nữ. Trời đất ơi, chứ em phụ nữ em là gì? Em chưa chồng. Không nói em vậy. Không Nói tặng trước luôn. đó là anh đã tặng cho em rồi, ý là anh nói tới 14 tháng 2 á là anh tặng cái đồng hồ này cho em rồi, nên là cái 8 tháng 3 là để tặng Là cho tặng mẹ. chứ không có tặng em. Rồi hai bạn có ghen tuông gì, có khi nào có cái bóng dáng người thứ ba xuất hiện để mà sức mẻ cái tình cảm không? Cái vấn đề quen lâu yêu xa nó cũng có nhiều lúc Đúng rồi. hơi Khó khăn nặng á, lắm. khó khăn chứ. Nên em giờ hiện làm quản lý công ty á thì cũng có nhiều nữ á, lúc cũng hay nhắn tin nói chuyện này nọ. Nói chung ổng á thì vậy nè chị, ổng ai nhờ vả gì cũng làm, em kêu anh cũng làm, người khác chị Tường kêu anh cũng làm, mà làm việc nhiệt tình lắm nha, chứ làm riết người ta tưởng là hả ổng thương người ta luôn, cái người phụ nữ đó lại thương ổng. Đó rồi ổng mà giờ muốn nói thì không nói được chị. Đó em thì không thích như vậy, thí dụ như cái tình cảm tình yêu là tình yêu đâu đó rõ ràng. Đỉnh điểm là có cãi vã hay có Để mà bạn gái rồi chia tay nhưng mà em cũng có giải thích thôi. bao lâu thì mình bình tĩnh trở lại? Giận cũng mấy tháng thôi, mà Không. giận mà cũng giận chứ cũng nhắn tin. Nói chung là xưa cũng xài Facebook mà em cũng ngu, nói chung là ngu xài Facebook này kia lắm. Lúc mà hai đứa giận nhau rồi cũng xài, cũng giấu em. Cái bữa em nhớ là cái Facebook ổng á là Đào Duy Tân. Cái em vô đại thấy hình ổng với lại nhỏ đó để chụp đám cưới, đi đám cưới. Và em mới hỏi thì anh nói là bạn, nhưng mà em không tin. Tại vì bạn mà sao chụp hình thấy nó hơi thân thân vậy đó. Không tin hỏi thì anh nói anh chỉ vậy không tin thì anh cho gặp mặt. Ý là như vậy đó. Nên là em thấy thôi anh cứ nói thì nếu mà gặp mặt chắc không phải đâu. Không phải mới cho gặp mặt xong rồi đưa số điện thoại cho em nói chuyện người đó, nhắn tin người đó đó. Thế mà thấy thôi chắc cũng đúng rồi đó, nên là Mà khai thiệt đi là có cái gì với mấy cái cô kia không? Không có gì hết, tại đồng nghiệp mà. Có đi chơi riêng gì, cà phê cà phá ăn uống gì chưa? có thì khai ra. Dám khai? Không có. Giờ khai mới căng đó. Mà yêu nhau lâu nhưng mà sao các bạn không tính cái chuyện là về chung nhà để đỡ yêu sao xa tính chứ? sớm Tự chi nhiên mà cái- 10 năm tuổi cũng lớn rồi. Do gia đình hai bên đạo á chị. Dạ, cũng có khúc mắc nên cũng kéo dài tới 10 năm mới. Là như thế nào? Phải là Cụ thể. Ảnh á thì cháu nội Đức Tôn, con cháu một nữa. Đó, em thì ảnh là đạo Phật, em đạo Công giáo. À. Dạ. Rồi giờ tại sao là bạn đi học đạo hay sao? Học xong 4 năm nay rồi. Học xong 4 năm nay sao không cưới Sao liền? học giáo lý hôn Học nhân xong mà rồi cưới xong liền? về cái đám cưới thì ông nội bắt về làm dâu, bắt về nhà ở á. Em không chịu. Người ta đã đi học đạo theo mà đạo mình rồi, mình còn không chịu đi về làm dâu nữa. tại gia đình cũng gọi đại gia đình mà nó ở Đó, nên là em không thể được. Ngại đúng không? Dạ. Đại gia đình. nên biết rồi đó, ở chung tập thể nó cũng hơi khó khăn. Dạ. Giờ giải quyết được vấn đề đó chưa? Giờ thì giải quyết được rồi nên mới đăng ký chương trình. Bây giờ định sau này hai người lấy nhau thì mình sẽ sống ở đâu? Trước mắt á, thì nó cũng hơi khó khăn tại vì bạn gái làm công việc là thợ ống tóc á, công việc làm ăn nó cũng hơi tốt. Dự định hết năm nay sang năm cưới thì cũng ở xa nhau thời gian nữa.
Rồi Cưới về xong Đồng vẫn Nai. ở xa nhau một thời gian nữa. Tại vì tháng 9 em cưới thì trong thời điểm tháng 9 thì làm tóc lúc đó nó cũng vô mùa ấy rồi chị. Nên là em làm cho hết cái năm đó. Rồi cũng sẽ về cho Dạ. nơi của bạn trai ra. Nơi về em về đó thì mướn nhà ở thôi chứ còn về nhà chung thì không về. Hiện tại là bây giờ gia đình mình là chuẩn bị tới cái ngày đám cưới thì còn có những khó khăn gì nữa không? Về kinh tế, về mọi thứ là chuẩn bị xong xuôi hết chưa? Dạ, tụi em chuẩn bị xong rồi chị, cái đó là hai đứa em tự lo. Tự lo tại cũng Hai lo người hết tự rồi mà. lo. Đúng rồi, mình 35 tuổi hết trơn Dạ. rồi, tự lo hết. Chứ đâu Phải tranh thủ làm liền làm lẹ luôn á chứ. Yêu xa 10 năm, nó thời gian nó lâu nhưng thực sự cái thời gian mà ở gần với nhau thì nó cũng không có nhiều. Dạ, đúng rồi. Mình đã hiểu hết được cái tánh tình của nhau chưa? Hay là mình có muốn đối phương phải thay đổi điều gì nữa không? Như bạn gái em á, thì tánh nó nóng, nói chung là thấy cái gì mà bấp bình cái là phản ứng lại đi, thì nói chung là mình cũng phải kiềm chế lại xíu xíu. Còn anh á thì tánh ảnh hiền nhưng mà cọc, tánh tình thì cọc cằn, mà có một cái là nói chung em thích thì cái gì phải nói chứ đừng có để trong bụng. Ví dụ ông gồm em cái nào nói cái đó, ông gồm 10 chuyện ông nói ra 1 chuyện. Em thích tánh vậy. Còn hiền thì em thích các bạn tánh không hiền ổng thôi. Nói chung em quen 10 năm nay chưa giờ ông lớn tiếng em ấy. Quen 10 năm chưa lớn tiếng bao giờ. Ví dụ giận quá thì nóng quá thì anh im rồi anh đi thưa ba mẹ em đi về. Chứ chưa bao giờ mình quay lại nói em tiếng nào á. Chưa bao giờ có. Bây giờ là học giáo lý hôn nhân rồi xong xuôi hết rồi đúng không? Dạ. Nhưng bây giờ là bạn này thì theo bên đây rồi thì coi như là Không, em thì đạo nấy giữ. coi như là sau khi mà cưới xong là đạo ai đã giữ. Rồi con cái thì sau này thì sẽ theo đạo của ai? Thì nó lớn là nó sẽ tự quyết định. Tự quyết định. Nó lớn tự quyết định. Em thì nói chung là ông nói vậy chứ quyền quyết định là do em hết. Trời, Quyền tự quyết định tin là vậy do cô? em. Sao vậy? Anh nói là quyền quyết định đó là lấy em, quyền quyết định con là anh nhường quyền cho em đúng không? Chết rồi, bây giờ gần đám cưới mà còn tranh cãi nữa là coi như vấn đề đã tư tưởng là chưa có đã thông với nhau. Không, suy thông nghĩ rồi kỹ mà chưa? tự nhiên anh nói vậy chứ thông rồi ông quyết định, có ba ông ở đó luôn mà. Ba mẹ em luôn là quyền quyết định là thuộc quyền em. Nói rõ ràng rồi. Ủa sao Dạ. bên này lên đây anh là kèo đây với lên anh? đây cái tự nhiên nói vậy. Thì nói cho nó hòa đồng hai bên thôi chứ. Hòa đồng, nhưng mà trước mắt ba với mẹ em gặp ba mẹ anh nói đâu sao thì anh phải nói Đúng vậy. rồi, chương trình này có ba mẹ đang coi ở nhà nữa đó. Đúng rồi, Này ba có mẹ anh đang chị coi đang ở ngồi nhà. đó. Rồi đúng rồi, anh quyết định. Anh nói lại, anh nói sao? Con sinh ra thì em sẽ quyết định. Rồi. Đó, Vậy đi. cũng có vui gì đâu. Không, thở phào nhẹ nhõm thôi. Thật ra thì hai bạn thì quá trưởng thành rồi. Chị Tường thì cũng không dám khuyên gì nhiều. Chỉ mong là đó, ví dụ những cái nhỏ nhỏ lặt vặt. Phụ nữ người ta rất là rõ ràng. Muốn cái gì đâu ra đó rõ ràng. Đàn ông thì cứ hay ủm ờ với cho qua chuyện. Với cái dạng kiểu giống như là mình cứ nói vậy cho xong, còn sau này là mình còn tính có âm mưu lật kèo nữa, tính sao á, kiểu dạng vậy. Không có được nha. Phụ nữ một là một, hai là hai. Mình cũng không lấn lướt chồng mình cũng lắng nghe nguyện vọng của chồng mình. Và ngược lại, chồng mình khi đã hứa hẹn và phải cố gắng phấn đấu để làm một cái bờ vai vững chắc cho cái người vợ của mình nương tựa, thì hôn nhân nó mới vững chặt được. Hôm nay hai bạn còn muốn nói gì với nhau nữa không? Tặng em. Cảm ơn anh. Sẽ luôn ở đây nơi tim Em cảm nhận như thế nào? Trong lòng của bạn hiện tại như Vui thế, chị. cảm xúc như thế nào về tình yêu này? Em thấy cảm động gì anh đã làm điều hạnh phúc cho em. Cảm ơn anh. Cố gắng nha anh nha, cố gắng thật nhiều nha hai bạn. Đoạn đường phía trước cũng còn rất là nhiều chông gai, sóng gió khó khăn, nhưng mà luôn luôn bên cạnh nhau. Chúc hai bạn sẽ còn nhiều cái 10 năm nữa cùng với những đứa con trong mái ấm gia đình của mình. Rồi, chúc mừng hai bạn. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của chương trình Yêu Là Cưới. Và các bạn sẽ có khả năng để đem về cho mình những cái phần quà sau đây. Đầu tiên chúng tôi có một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Và một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Ngoài ra chúng tôi còn có một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Và chúng tôi còn có 3 bình sữa Yêu Là Cưới đang chờ đợi các bạn ở phía trước. Và các bạn sẽ nhận về cái gì? Đó là tùy vào các bạn thôi. Quay nãy sự chuyên của mình sữa. Nhẹ nhàng quá ha. Cặp này quay nhẹ nhàng quá.
Xin được chúc mừng hai bạn sẽ nhận về cho mình là một bình sữa đến từ chương trình Yêu Là Cưới. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng đã hết rồi. Quý vị hãy đón xem vào Yêu Là Cưới vào tuần sau vào lúc 15 giờ trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Và nếu như cặp đôi nào muốn đăng ký tham gia thì hãy lên fanpage của chúng tôi đăng ký các bạn nhé. Còn bây giờ thì Quang Bảo và Cát Tường xin chào và hẹn gặp lại quý vị. Yêu Là Cưới. Em không có thích con trai hiền mà kiểu từ tốn nhẹ nhàng đâu, em thích phải mạnh bạo quyết liệt. Gương mặt em nhìn là em kết liền. Cái kiểu cười mà cái miệng dấu Á mà con mắt là dấu ớ. Em khá lùn, em mắt rất là to. Thì em thấy vợ em cao quá. Cao vậy muốn luôn. Cao nhưng mà đẹp chị. Ổng không em ổng mở mắt hưởng rồi. Ủa mà sao em biết tầm mở mắt? Tại vì em có hé chứ thôi. Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7.